Okay, hello. Okay, so hello everyone. My name is Dai, and today I will be the teacher for the class. And the topic of what we're studying today is about whose toolbox is this? Xin chào mọi người, và em tên là Đại, và ngày hôm nay em sẽ là giáo viên của lớp ngày hôm nay. Và hôm nay chúng ta sẽ học là về cái chủ đề là hộp dụng cụ này là của ai thế? Okay, so before we start, so I would like to take a few minutes for you guys to take a turn to introduce yourself and talk about your jobs. What do you do? Your hobby? What are you interesting about? Okay, and về việc thứ nhất, trước khi chúng ta bắt đầu Okay, so bạn Long, bạn có ý kiến gì ạ? No. Okay. Sorry. Okay, that's okay. Yeah. It's okay. Okay, so việc đầu tiên trước khi chúng ta bắt học của buổi học này thì em muốn mọi người hãy bỏ ra ít phút để mà tự giới thiệu về bản thân mình, nói cho em về mọi người làm gì, và sở thích của mọi người là gì ha. Okay, so first, before I would like to start with Thap. So Thap, could you introduce yourself, please? Yeah. Hello, teacher and everybody. My name is Thap. I'm from Nam Province. I'm 28 years old. I'm an electrical engineer. But now I'm living in Hanam. I like playing football and watching TV. In my free time. Nice to meet you. Okay, so nice to meet you too. Thanks, Thap. Okay, so next I would like to start with Huynh. Huynh, so could you introduce yourself, please? Hello, Huynh. Hello, can you hear me? Okay, so I'll jump back to her for a second. Okay, now please Tuha, could you introduce yourself, please? Hello, teacher and everybody. I am Ha. I'm a student, 21 years old. I am living in Hanover. I like music, cooking. Nice to meet you. Okay, it's nice to meet you too. Okay, now, so then I would like to please Long, could you introduce yourself, please? Yes. Good evening, teacher and everyone. My name is Long. I am 57 years old. I live in Cần Thơ City. I am a doctor. My hobbies are playing tennis, watching TV, and learning English. Nice to meet you. Okay, so yes, nice to meet you too. Okay, so we have a doctor in the class. Okay, welcome. And Long, what's your specialist? Chuyên ngành của bác sĩ là gì ạ? Internal medicine. Internal medicine. Nice, thanks. Okay, that's quite interesting. Okay, so thanks. Now I would like to jump back to Huynh and say how she can fix her mic. Oh, hello Huynh, could you hear me? Hello. So still not answer. Okay, so I will jump back to you in a second. Okay. Yes, so now what are we studying today? I would like to talk to you guys about something we call tools. Okay, so tool, if you guys don't know, so you can see on the public chat box what is
tools mean. And today we will study about anything about tools. Okay, and answer the question who toolbox is this. Okay, ngày hôm nay thì chúng ta sẽ học là về tất cả các dụng cụ ha. Thì tools là các công cụ, hoặc là tool là công cụ. Thì công cụ ở đây tức là các cái đồ nghề mà của mình sử dụng hàng ngày á. Và hôm nay mình sẽ học là về cái câu trả lời, mà học tất cả các những gì có liên quan tới những cái công cụ đó, và trả lời cho câu hỏi topic chủ đề của ngày hôm nay luôn, đó là hộp dụng cụ của ai thế. Okay, so before we start, I would like to talk a little bit about the lesson objective. So by the end of this lesson, so you will be able to first use at least 6 words related to the topic. Sau bài học ngày hôm nay thì mọi người sẽ có thể là sử dụng được ít nhất là 6 từ liên quan đến chủ đề. So the 6 words is the 6 of the vocabularies related to the topic today. 6 cái từ vựng sẽ là 6 cái từ này sẽ là 6 cái từ vựng liên quan tới chủ đề của bài học ngày hôm nay. And secondly, create a simple sentence about the topic. Thành lập những câu đơn giản liên quan đến chủ đề. And finally, the whole conversation about the topic. Và duy trì một cuộc hội thoại liên quan đến chủ đề bài học. Okay. And before we start, so I would like to introduce you about the warm-up video. In this video, we will spend about few minutes to watch the video, and we will answer the following question. What is the video about? So we have 4 answers: A. Tools, B. Clothes, and C. Jobs, and final one, D. Shoes. Okay. Về việc trước khi chúng ta bắt đầu cái buổi học ngày hôm nay thì em muốn mọi người giới thiệu với mọi người là cái phần video khởi động ha, cái đoạn clip ngắn. Thì mọi người sẽ bỏ ra ít nhất là vài phút để mà xem cái đoạn clip này, và sau đó thì trả lời với em mấy câu hỏi chủ đề của cái phần warm up này, đó là đoạn video nói về cái gì. Thì chúng ta sẽ có 4 sự lựa chọn. A là các dụng cụ, là tools. B là clothes, là trang phục. C. Jobs, nghề nghiệp. D. Shoes, giày dép. Okay, so now, before we start the video, so if you guys cannot watch, we will give you the link on the public chat box, so you can click on that and watch later. Nếu mọi người không có xem được cái video này thì mọi người nhìn vào phía public chat box sẽ có một cái đường link nhỏ ngắn, thì mọi người sẽ ấn vào đó và xem sau nếu mọi người không xem được cái video này. Okay, so now I would like to start the video warm up. Out of the toolbox. Drill. Hammer. Nail. Pliers. Saw. Screw. Screwdriver. Tape measure. Wrench. Bolt. Okay, so now I would like to please tap. Can you answer the following question, please? What is the video about? The video about is tool. So you said the video is about the tools. Okay, thanks, Tap. I will come back for you in a second. I will ask another person. Okay, so now I would like to please Tuha, what is the video about? A. Tools. A, tools. So you think it's A as well? Okay. Now to come up with the final person is Long. Long, could you answer for me what is the video about? About the video about is tools. Yes, the video about tools. Okay, that's the correct. Thanks everyone. Yes, the answer was 8. Was A, tools. Okay. And in the video, we have a lot of the tools in English. That's it said. And I would like to give you guys a small link in this one, so you can use after the class.
you can have a look on the link, and this link give you any works in English about the tools you can learn and you can practice. Ngoài ra thì em sẽ cung cấp nhìn vào cái video này thì mọi người thấy họ giới thiệu rất nhiều về các dụng công cụ bằng tiếng Anh. Thì ở đây em sẽ cung cấp cho mọi người một cái đường link nhỏ. Cái đường link này nó ở trong đó nó bao gồm hết tất cả các cái công cụ bằng tiếng Anh để mọi người tham khảo. Nó có tiếng Anh, tiếng Việt và nó có phần speaking. Nếu mọi người ấn vào đó thì nó sẽ đọc cho mọi người và mọi người có thể thực tập và practice với nó ha. Okay. And now I would like to move on to the second slide about the vocabularies. Okay, so in this we have 6 words. So these 6 words I will speak out first, and then I would like you guys to repeat after me. But before that, I would like to give you guys the translation. Okay, and you guys need to first listen carefully my pronunciation and my thread, and then you guys will repeat after me. Okay. Và việc đầu tiên thì trong 6 cái từ này thì em sẽ đọc trước một loạt 6 từ, và sau đó thì muốn mọi người hãy lặp lại theo em, lắng nghe các phát âm của em cũng như cái âm nhấn. Thì sau đó mọi người sẽ lặp lại theo em. And secondly, I would like you guys to play a game, small game, to match a word to the correct pictures on this section. Và việc thứ hai thì mọi người làm sau đó là nói các cái từ này đúng với những cái bức hình tương ứng trong cái phần từ vựng này ha. Okay. And first I would like to speak out first, and I would like you guys to repeat after me. Knife, knife, knife. Hammer, hammer, hammer. Saw, saw. Leather, leather. Repair, repair, repair. Toolbox, toolbox, toolbox. Okay, so I will start one more time. Knife, knife, knife. Hammer, hammer. Saw, saw. Leather, leather. Repair, repair. Toolbox, toolbox. Okay, so now please could you repeat those words please? Knife, hammer, saw, leather, repair, toolbox. Excellent. Thanks, Tap. Thanks, Mr. Tap. Okay, so now please, Tuha, could you repeat those words please? Knife, hammer, saw, ladder, repair, toolbox. Okay, thanks. Excellent. Thanks, Tuha. Now, Mr. Long, could you repeat those words please? Yes. Knife, hammer, saw, leather, repair, toolbox. Excellent. Thanks, Mr. Long. Okay, thì first, knife là con dao, hammer là cây búa, saw là cây cưa. Thì mình có là saw là cây cưa ha, and saw machines là cây cưa máy. Leather, repair là sửa chữa. Thì thường mọi người thấy cái ký hiệu của sửa chữa rồi đó. Thì trong đây một lát sau mình sẽ chơi cái trò này ha. Toolbox là cái hộp công cụ. And now the second thing I want you guys to do is match a word with the correct pictures. Okay. Now, việc thứ hai thì muốn mọi người làm đó là nói các cái từ ngữ này tương ứng với cái bức hình ha.
Okay, so now first I would like to please Mr. Thap do for me the first two words, knife and hammer. The word knife matches with picture B. Yes, and the word hammer. The word hammer matches with picture C. Excellent. Thanks, Mr. Thap. Okay, so now Thu Hà, could you please do the two letter words, saw and letter? Saw with picture A. Yes. Letter with picture D. Picture D. Okay, thanks Thu Hà. Excellent. Okay, so now Mr. Long, could you help me to do the other two last work, repair and toolbox? Hello, Mr. Long. Okay, so can you help me to do the second two, the last two works, repair and toolbox? Hello. Hello, em nghe rồi ạ. Anh có thể giúp em nói hai cái từ cuối cùng không? Yes. The word repair matches with picture E. Yes, repair must be picture is. And the last works, The word toolbox matches with picture F. picture F. Okay, so that's correct. Thank you, everyone. Yes, so thank you everyone for have the correct answer. So with all this, so I'd like to say one more time. Okay, knife, hammer, saw, letter, repair, toolbox. Okay, now I would like to move on to the next main topic today. It's about the grammar, ngữ pháp. About the grammar, so we study today is about the structures, how to answer the following question. Về cái phần ngữ pháp này thì chúng ta sẽ học đó là về cấu trúc câu. Cấu trúc câu là chúng ta sẽ trả lời cái câu hỏi của chủ đề ngày hôm nay. The main topic question is who noun is this? Okay. Cái gì đó không biết là của ai thế. And the answer is blah blah. I know someone. And noun. Đó là cái gì đó của ai đó. With the structure here, I would like to take a little bit time, few minutes to talk about this. Đấy, em muốn lấy một vài phút để nói về cái này. Okay, so firstly, I would like to speak in English first, and then I will explain in Vietnamese one time for you. Việc đầu tiên thì em sẽ giải thích cái phần này bằng tiếng Anh trước để mọi người nắm rõ, và sau đó em sẽ thuật lại hết bằng tiếng Việt cho mọi người một lần ha. Okay. So if you guys can understand, can raise a hand, I can help. Nếu em giải thích xong rồi mọi người không có hiểu thì giơ tay lên và em sẽ giúp đỡ mọi người ha. Okay, so it's about the structure. We have learned how to use belong to think, belong to someone, or belong to somebody, or belong to something. Okay, so and this structure is about that. So who plus now. So now here is about the tool. What we studying today about the tools. What are we studying today? It's about tool. This is another tool, and this is another tool as well. Okay, now it's about tools. Who tools is this? So we can say, for example, whose knife is this? On the answer, we will say it is
someone, because we can see s here is belong to. Belong to someone, belong to me, belong to me, belong to you, belong to you, or belong to someone, belong to her, belong to him, belong to someone. Okay, and you can say, it is Anne's knife. And yes, we got the thing here. Okay, we have two kind of the belong to, the thing belong to. So just remember. Okay, so now I will say in Việt Nam. Về thứ nhất thì em muốn nói một ít về cái cấu trúc câu ngày hôm nay. Thì mọi người cũng đã nhớ về, mọi người đã từng nghe qua một phần gọi là sở hữu cách. Thì sở hữu cách ở đây đó là gì? Những thứ thuộc về quyền sở hữu của một ai đó, hoặc một danh từ, hay là một vật gì đó chẳng hạn. Thì ở đây câu trả lời mình có thể nhìn thấy là whose cộng với now cộng với is this. Đó là now ở đây tức là nói về các công cụ chủ đề của bài học. Thì now ở đây nó sẽ tương ứng với những cái công cụ. Ví dụ như là ở đây họ sử dụng là whose knife is this, là dao này của ai thế. Và tương tự như vậy thì với câu trả lời, thì câu trả lời có hai dạng câu trả lời. Thứ nhất đó là thuộc quyền sở hữu của danh từ số ít, ví dụ như là her, his hoặc một ai đó chẳng hạn, thì sẽ có s ở phía sau. Thì ở đây mình có ví dụ phần B, đó là it is Anne's knife, đó là con dao của An. Thì An ở đây là danh từ số ít hoặc là quyền sở hữu của người An, thì phía sau sẽ là có thêm chữ s. Về phần trả lời thứ hai, thì khi nó thuộc quyền sở hữu của bạn hay là đối phương, tức là sở hữu của mình, của chính mình, hay là sở hữu của người mà mình đang nói chuyện với mình, thì mình sẽ không dùng s nữa, mình sẽ bỏ s đi. Và sau đó mình sẽ thay thế bằng gì? Bằng my, bằng your. Ở đây thì em sẽ đưa một ví dụ như là who knife is this, thì mình có thể trả lời là is my knife, hoặc or is your knife. Nó là con dao của bạn, hoặc nó là con dao của tôi. Thì ở đây mình sẽ không dùng s nữa. So in here I have gave you another link. So this link is will talk about belong to. Em sẽ đưa mọi người thêm một cái đường link nữa, thì mọi người sẽ xem tham khảo sau cái bài học này. Cái đường link này đó là nói về cái phần sở hữu cách. Thì nó sẽ bao quát hết tất cả về quyền sở hữu cách. Mọi người có thể nhìn và mọi người có thể tham khảo nó sau cái buổi học ngày hôm nay. Okay, now I would like to please you guys will start practice with me this section. So I will be asked for the question and you guys will be answer for me by using this structure. So you can choose the first answer or the second answer and depend on you. Về thứ nhất thì sau đó thì em muốn mọi người hãy thực tập cùng với em, và em sẽ hỏi và em muốn mọi người trả lời. Thì phần trả lời này mọi người có thể trả lời theo cái câu chủ đề cũng được, là sở hữu số ít, hoặc là mọi người có thể sử dụng theo cái câu trả lời thứ hai của em, đó là sở hữu của mình và của bạn mình, mình và của đối phương là người hỏi á. Okay. Now I would like to please Thap. Can you start with me? Yes. So I will choose first. Is about the hammer. Okay. Listen carefully. Who hammer is it? It is my hammer. Excellent. Thanks, Thap. Okay, thanks, Mr. Thap. Okay, so now please, Thu Hà. I will choose a letter. Okay. Whose letter is it? It's in your letter. Excellent. Thanks, Thu Hà. And now, Mr. Long, but I would like you to choose a name of student study the class today. Em muốn mời anh Long, nhưng mà em muốn anh Long hãy chọn cho em là cái quyền sở hữu của một người học sinh trong lớp này. Okay. Yes. Now I will choose saw. Okay. Who saw it is?
Is Huyền saw. Excellent. Thanks, Mr. Long. Excellent job. Thank you. So now I would like to welcome back Huyền. So Huyền, now can you hear me now? Hello Huyền. Huyền. Okay, so Huyền have no answer as well. Okay, so maybe you catch up later. Okay, so thanks everyone who have done well on the grammar. So I would like to move on to the next one. So the next we're talking about. Okay, so Mr. Thap have the question. Okay, yeah. Mình còn một cái từ minor này thì như thế nào? Ok anh. Thì cái từ my này nó là một cái cấu trúc khác nữa. My này nó cũng là thuộc quyền sở hữu của mình, tức là của đối phương, đó là của em hoặc là của anh. My đó là của tôi ha. Thì khi mà anh muốn sử dụng cái từ my này á thì anh phải trả lời như thế này là this, ví dụ như là whose knife is this đi, thì anh có thể trả lời là this knife is mine. Thì cái từ mine này nó cũng thuộc là con dao này là của tôi ha. Cái từ mine này anh sẽ đổi lại, nó không có ở phía trước cái danh từ dụng cụ nữa, mà nó sẽ ở phía sau cùng. Tức là anh sẽ phải nói là this knife is mine, hoặc là the knife is mine ha. Thì mine ở đây nó cũng thuộc gọi là của tôi. Thank you. Okay. Thank you very much. Okay, no worry, Mr. Thập. Okay, cảm ơn. Không có gì hết anh Thập. Okay. Yes, now I would like to move on to the next slide about the common expression. Okay, so in this common expression, so you will learn 3 sentences that we will use for the conversation later. Okay, và phần tiếp theo thì em muốn giới thiệu là về cái cách diễn đạt thông dụng. Thì về cách diễn đạt thông dụng trong cái phần này thì nó sẽ đưa cho mọi người là 3 cái dòng câu. Thì 3 cái dòng câu này mọi người sẽ thực tập qua và sẽ dùng nó cho cái phần hội thoại kế tiếp. Okay, first in this common expression here, I just would like you guys to practice, speak out, and correct the pronunciation only, and remember them. Okay. Về phần này thì em chỉ muốn mọi người đó là thực tập nói và phát âm cho đúng câu và nhớ nó để sử dụng một lát cho cái phần hội thoại thôi. Okay, so first, I would like to speak out of the 3 sentences first, and I would like you guys to repeat after me. Listen carefully my pronunciation and my thread. Okay. Em sẽ đọc hết loạt cho 3 cái từ này trước. Mọi người hãy lắng nghe nhé. Lắng nghe cách phát âm và các âm nhấn của em. Okay. First, one leg of my table is broken. Một cái chân bàn bị gãy rồi. One leg of my table is broken. And second, the house is not good repair. The house is not good repair. Tình trạng ngôi nhà này không được tốt lắm. The house is not in good repair. The house is not in good repair. Finally, do not fix it if it is not broken. Là nếu nó không hỏng thì đừng sửa nó. Do not fix it. Or we can say do not fix it if it is broken. It is not broken, sorry. Thì cái phần câu thứ 3 này mọi người có thể nói là cái từ fix it này nó sẽ đi, khi mà mọi người đọc chung với nhau thì mọi người đừng đọc là fix it nữa, mà mọi người sẽ đọc là fix it. Fix it. Do not fix it if it is not broken. Okay, so be careful this sentence. So do not fix it if it is not broken. Okay, I will repeat one more time. One leg of my table is broken. The house is not in good repair. Do not fix it if it is not broken. Okay, so now I would like to please Mr. Thap, can you repeat those words please? One leg of the table is broken. The house
is not in the good repair. Do not fix it if it is not broken. Okay, excellent. Thanks, Mr. Thap. Now, please, Thu-ha, can you repeat those words, please? Last time the table is broken. The house is not in good repair. Do not fix it if it is not broken. Okay, thanks, Thu-ha. Now, Mr. Long, can you repeat those words, please? Yes. One leg of the table is broken. The house is not in good repair. Do not fix it. It is not broken. Excellent. Thanks, Long. Thanks, Mr. Long. Okay, so now, Huyền, I would like to jump back to you. Can you hear me now, Huyền? Hello? Are you still listening? Okay, so you may be listening today. Okay, no worries. Okay, so now I would like to move on to the conversation of today. Okay, so in this conversation, I would like you guys to work in pair. Start a conversation. Okay, in 90 seconds, fill the blanks and practice the conversation with your partner. Okay, về phần cuối cùng của bài ngày hôm nay đó là về hội thoại, thì em muốn mọi người hãy làm việc theo cặp với nhau trong 90 giây, điền từ vào chỗ trống và thực hiện đoạn hội thoại này với bạn của mình. Okay, and we can see on the toolbox, the brown box and the black box. So I would like to say box here is the student A, and the box on the right side I would like to call is student B. Okay, so this is easier to manage. Đây là phần này em muốn đặt là cái khung phía bên tay trái là khung màu nâu, thì em sẽ đặt là học sinh A, và cái khung phía bên tay phải khung màu đen thì em sẽ đặt là học sinh B. Thì ở đây mọi người có thể nhận biết được dễ dàng hơn. Okay, so as you can see here, we can see they missing something, but don't worry, this is kind of easy to fill up. To start this one, so I would like to read one time only, and you guys need to remember what did I put in the blank. Okay, về việc fill điền vào chữ trống này á, thì em sẽ gợi ý cho mọi người trước, đó là em sẽ đọc qua một loạt hai cái phần hội thoại này, và mọi người hãy nhớ kỹ những cái phần mà bị mất mà em đã điền vào là từ gì, và mọi người hãy nhớ. Sau đó mọi người sẽ bắt cặp với nhau và nói chuyện với nhau và điền vào chỗ trống luôn. Okay, so now I would like to start first. So em bắt đầu trước. Okay, hi student B, what are you doing? Hi student A, nothing much. What are you doing? One leg of my table is broken. I am trying to repair it. I see. Whose letter is this? It is our neighbor's letter. My husband wants to repair the roof. You know, our house is not in good repair. I see. What are you looking for? The hammer? Here it is. Thanks. You're welcome. Okay. Việc thứ nhất, I want to please, Mr. Thap. Okay, can you do for me the second box from the student A? Anh có thể làm giúp em cái phần khung thứ hai của học sinh A không? One leg of my table is Broken. Okay, thanks, Mr. Thap. Yes, so one leg of my table is broken, and I am trying to repair it. So the missing word here is broken. Okay, and now just one more. I would please Miss Thu-ha, can you do the second box on the student B? I see. Whose letter is this? Exactly. Thanks. Excellent.
Yes, who letter it is. Thanks, Thu-ha. Okay, that's the correct. And now, the third box from the student A. This is our neighbor letter. My husband wants. So now, please, Long, can you do it? My husband wants. Yeah. My husband wants to repair the roof. Yes, want to repair the roof. And you know, our house is not in good. Good repair. Excellent. Thanks, Mr. Long. That's the correct one. Chính xác hoàn toàn ha. Đúng rồi. Thì phần điền ở đây thì my husband want là want to repair. Và cái khung cuối cùng ở đây là not good repair. Okay. Và phần cuối cùng là I see. What are you looking for? Ở đây em sẽ điền luôn cho mọi người, đó là what are you looking for? Okay. Okay, now I will give you guys the answer from the public chat box. Okay. Now I would like you guys to now work in pair to start a conversation together. Now I would like to please Mr. Thap will be a student A and Huynh will be a student B. And Thu-ha will be a student B. Yes. Hi, Miss Thu-ha. What are you doing? Hi, Miss Thap. Nothing much. What are you doing? One leg of my table is broken. I'm trying to repair it. Let's see. Who letter is it? This is your neighbor's ladder. My husband wants to repair the roof. You know your house is not in good repair. I see. What are you doing? Or are you looking for? The hammer. Here it is. Thanks. You are welcome. Okay, thanks Thu-ha and thanks Mr. Thap. Just one thing you need to remember. So here, please say our neighbor, our house. Don't say your. Okay, so now I will be a student A and now Mr. Long will be a student B. Okay, so hi Long, what are you doing? Hi, teacher. Nothing much. What are you doing? One leg of my table is broken. I'm trying to repair it. I see. Who ladder is this? It is our neighbor's ladder. My husband wants to repair the roof. And you know, our house is not good repair. I see. Oh, what are you looking for? The hammer. Here it is. Thanks. You're welcome. Okay, excellent. Thank you, everyone. Thank you. Okay. Roof là trần nhà. Okay. Mọi người nhớ nhé. Okay, so thank you everyone for the start of conversation. It's very excellent. I can say it's very excellent. Just outstanding. Ngoài dự đoán, ngoài tầm kiểm soát ha. Good pronunciation. Phát âm tốt. Good remember of the structure and the common expression. Nhớ rất tốt cái cấu trúc câu và những cái phần của cái cách diễn đạt thông dụng trước đó. Okay, so I have nothing to say. Just one thing to say. Well done. Một lần để nói thôi, đó là mọi người rất tốt. Okay, so now I come up to the wrap up. Before wrap up, I would like to ask again, if you guys have any questions, so please just raise the hand. I will come and help. Okay, so no one. So I get everyone getting clear already. So I want to save. Sorry. So I want to say thank you everyone, and I want to save the student assessment. Okay, so because nothing to fix
em muốn tắt cái phần đánh giá học sinh luôn, vì tại vì không có gì để em đánh giá cả, vì mọi người đã làm rất tốt ngày hôm nay rồi, mọi người hoàn toàn rất là tốt ngày hôm nay. Okay, so to wrap up, so what we do today, we have learned the works, some works relate to the common tools, từ vựng về dụng cụ thông dụng. We not learn about 6 work, also we learn more about the tools, because I gave you guys a link already, so you guys can click on that and study after the class. Secondly, about the structures, we have learned how to answer the following question by using belong to someone, or belong to me, or belong to you. Okay. And thirdly, some of the common expressions. And finally, we practice in asking and answer about the common tools. Thus we start a conversation, work in pair. Về thứ nhất thì mình đã học những cái từ vựng đó liên quan về cái chủ đề của bài ngày hôm nay, đó là về cái dụng cụ. Thì mình không chỉ học được 6 từ, mình còn học được một số từ khác. Và cái đường link mà em đã gửi cho mọi người đó, thì sau cái lớp học này thì nếu mọi người có thời gian thì hãy xem vào cái đường link đó, nó sẽ có thêm một số cái công cụ khác bằng tiếng Anh nữa mà mọi người có thể học được thêm. And về phần cấu trúc thì mặt khác chúng ta học về cấu trúc về chủ thể của một sở hữu cách về danh từ số ít, đó là cô ấy, anh ấy hay tên của một ai đó. Thì ngoài ra thì em cũng đưa cho mọi người thêm một phần sở hữu cách riêng nữa, đó là về bạn hoặc là về tôi, là đồ của tôi và đồ của bạn ha. Thì em có đưa thêm một cái đường link nữa, đó là nói về riêng về cái phần sở hữu cách này, thì mọi người có thể tham khảo thêm sau cái giờ học ngày hôm nay. Phần thứ ba là chúng ta đã thực tập qua đọc một số các câu diễn đạt thông dụng, và để sử dụng cho cái phần cuối cùng, đó là phần hội thoại, và mọi người đã điền vào chỗ trống và bắt đầu đàm thoại với nhau bằng cách phát âm cũng như nhớ câu, điền vào chỗ trống rất là tốt. Thì em hoan nghênh mọi người ngày hôm nay đã hoàn thành tốt cái bài học ngày hôm nay và nắm rất rõ. Một lần xin cảm ơn mọi người. Okay, so thanks everyone again to come into the class today, and you guys have studied well, and thanks for coming to the class and study with me today. Okay, before we finish, so please at home repair, review everything again, and I will see you in the next class. Okay, so one more time, see you again, see you and good night. Okay, so see you. I will open the voice. Okay, see you, see Thập, see Thu Hà, and bye Long. Thank you. Yeah. Okay. Thank you very much. Bye bye, see you again. Thanks. Này. Good night.